chạy vào kẹp phôi. Ngọt đấy. Rồi chúng ta có thể để cái phôi tiếp theo lên đây để cho hệ thống camera quét mắt và netting. Đây là khu vực router netting cắt theo cái bản vẽ. Trong quá trình máy làm việc thì chúng ta sẽ đưa cái tấm phôi thứ hai lên khu vực scan, đưa sát vào rồi lấy phấn vẽ, đúng không? Rồi chúng ta sẽ loại bỏ cái phần nứt, phần vỏ. Rồi hệ thống camera AI trên sẽ scan. Đang scan đúng không? Thời gian 10 giây. Thời gian cài đặt này mình tùy theo cài đặt thôi, cài đặt càng lâu thì nó càng tối ưu. Nhưng trong cái khoảng 20 giây là sắp xếp tối ưu. Đã tính toán xong. Đấy, những cái chân này sẽ thích hợp. Từ những cái vùng bỏ ra thì phần chân sẽ được thích hợp lên phần đây, tấm phôi này. Phôi sau khi lọng xong ấy, thì sẽ rớt xuống cái băng tải này. Đó, băng tải với cả bụi sẽ tải qua khu vực bên này để lấy phôi ra. Đây phần trên này, phôi sẽ được ra đây. Phôi và bụi. Đây là phôi vừa mới lọng ra này. Đường lọng rất là đẹp. Chúng ta sẽ đưa qua những công đoạn khác. Phôi đẹp và lọng rất đẹp.